Okay guys, welcome back to another Break thời xuyên nói chung chơi bài Casera. Anh em nay tôi mới hất tóc nè anh em. Lần trước tóc bu xù nhìn phai rồi luôn. Nay tóc mới mẹ liền hai mái liền. Cắt thì Ivy League nhưng mà về nhà thì nó cứ thành hai mái thôi. Ok, let's go. Đây là mình đang in 3D làm project gán cái drone nhưng mà mình đang đợi keo nó dính, cho nên là mình đã phải đi tập Casera. Let's go. Yeah, I mean like sorry for the almost 2 weeks no video because I got crammed up with the deadline and stuff. So anyway, I'm back. Alright, let's go. Casera, okay? Ok, đó là một cái bản mà gọi là perfect, tức là nó sẽ lặp lại cái đoạn từ khúc ban đầu đến gần cuối. Từ khúc cuối đoạn 2 nó chỉ 3 nốt khác nhau thôi cho cái khung nhạc thôi, cho nên là cho nên là cái phần chính này nó quan trọng hơn. So yeah, so this is like the last part. It will be like this. That's it. That's for the last part. So alright, so I might skip that. Okay. Alright. Lại nha.
Okay, one more last time. Okay, this is I can play without looking the sheets all the time, but like, yeah, okay. All right, so one more time, and then the video's gonna be ending. Okay, it's gonna be a short one because I kind of like master a little bit. We just need more, you know, practicing time, smooth practicing time. All right. Alright guys, very minor mistake, but thank you for watching, and I'll see you guys in another song. Alright, another practice state. Alright, let's go. Alright, GG guys. I hope you enjoy it, and if you're also like practicing or playing an instrument, that I wish you for the best journey, I guess. Alright.